Xin chào các bạn, nay mình xin tiếp tục tập 11 bộ truyện Chân Linh Cửu Biến. Dịch giả, Titan. Lục Bình quả nhiên ở phía trên danh sách thấy được một ít thượng phẩm đan dược ở các giai đoạn đều thuộc luyện khí kỳ, trong đó có hậu huyết đan. Lục Bình mừng rỡ, vội vàng hỏi thăm Tiểu Nhị. Tiểu huynh đệ, cái hậu huyết đan này bán ra thế nào? Tiểu Nhị nhìn một chút, nói. Hậu huyết đan mỗi viên 4 cống hiến chỉ, một bình 10 viên có thể ưu đãi, giảm giá 35 cống hiến chỉ. Lục Bình vừa nghe, không nhịn được nói. Cái này quả thật có chút đắt, 4 điểm cống hiến chỉ cơ hồ có thể đổi 12 khối linh thạch, hậu huyết đan phụ trợ hiệu quả chỉ tương đương gấp 2 lần tinh huyết đan. Tinh huyết đan một viên ở trong phường thì cũng chừng 4 khối linh thạch. Tiểu Nhị đem hai tay ngắn lại, làm ra một bộ ta cũng rất bất đắc dĩ, nói. Tiên trưởng, đây không phải là vật lấy quý mà đắt sao, nơi này chính là bán thành bình, huống chi còn phải phòng bị môn phái truy cứu, thông qua trên dưới, những thứ này đều cần linh thạch ca. Lục Bình nhìn biểu lộ tự tiếu phi tiêu của Tiểu Nhị, biết lời này tuy có một phần chân thật, nhưng sợ rằng hơi quá. Nói không chừng đây là một loại thủ đoạn liễm tài mà môn phái ngâm cho phép. Chẳng qua là bây giờ hắn là người đang dưới mái hiên, không thể không cúi đầu. Nhìn thấy mình còn dư lại 20 cống hiến chỉ, Lục Bình suy nghĩ một chút, từ trong trữ vật đại lấy ra một hộp ngọc, đưa cho Tiểu Nhị, nói. Ngươi xem thử xem cây không thanh thảo này có thể đổi bao nhiêu cống hiến chỉ. Cây linh thảo này là thu hoạch của Lục Bình ở Huyền Kỳ Đảo. Lục Bình chẳng qua là biết cây không thanh thảo này là một loại linh thảo luyện chế dung huyết kỳ đan dược, nhưng là luyện chế đan dược gì thì hắn không rõ lắm. Trên ngọc giản mà Lưu Tiên Trưởng giao cho hắn cũng không nói rõ ràng. Tiểu Nhị mở hộp ngọc ra, đem linh thảo bên trong cùng liên tiếp với một món pháp khí trên quầy xem xét. Pháp khí là thứ cho phép người phàm tra duyệt nội dung của ngọc giản. Tiểu Nhị cẩn thận phân biệt xong, nói. Quả nhiên là không thanh thảo có được lực 500 năm, đây chính là linh thảo chế luyện dung huyết kỳ tu luyện dùng đan dược huyền ngọc đan nhất định phải có. Dựa theo môn phái trao đổi tỷ lệ, có thể cấp cho tiện trưởng 15 điểm cống hiến chỉ. Cộng thêm trước 20 điểm, vừa khéo đủ một bình hậu huyết đan, Lục Bình trong lòng chợt động, nói. Nếu là luyện chế dung huyết đan linh thảo, một cây có thể đổi bao nhiêu linh thạch? Tiểu Nhị ánh mắt sáng lên, nói. Tiên trưởng có luyện chế dung huyết đan linh thảo. Một cây đổi được 35 điểm cống hiến chỉ, hơn nữa môn phái là rộng mở thu mua, có bao nhiêu thu bao nhiêu, 4 cây trở lên, còn có thể mỗi cây cấp nhiều hơn 5 điểm cống hiến chỉ. Nhìn Tiểu Nhị với vẻ mặt chờ đợi, Lục Bình thầm mắng gian thương, mình cũng không ngốc, lắc đầu một cái, nói. Nơi nào có vận khí tốt như vậy, chẳng qua là tùy tiện hỏi một chút thôi. Tiểu Nhị gương mặt thất vọng, Lục Bình đem minh bài của mình đưa ra, nói. Chỉ có thể mua trước một bình hậu huyết đan. Tiểu Nhị nhìn mặt Lục Bình ra vẻ tiếc rẻ, khẽ cười một tiếng, nói. Tiên trưởng, chúng ta có thể dùng linh thạch nơi này để mua đấy. Lục Bình nghe vậy lòng rung lên, tự thấy mình đã chú ý quá mức đến đan dược, mà quên biến thông, vì vậy vội hỏi. Linh thạch giá cả tính toán như thế nào? Tiểu Nhị thấy Lục Bình hỏi vội vàng, biết có thể là gặp khách hàng lớn, vì vậy nói. Tiên trưởng xin chờ một chút, tiểu nhân đi gọi các chủ. Tiểu Nhị đi vào sau đài, chỉ chốc lát sau thì ra, đi theo sau lưng là một tu sĩ trung niên. Tiểu Nhị giới thiệu, đây là các chủ họ từ nhà ta. Từ lúc đối phương xuất hiện, quanh người có cường đại linh lực dao động, Lục Bình biết đây là một vị tu sĩ dung huyết kỳ, vì vậy liền vội vàng tiến lên làm lễ ra mắt, nói. Vãn bối Lục Bình ra mắt tông môn tiên trưởng. Từ các chủ khẽ mỉm cười, trực tiếp nói. Tiểu huynh đệ muốn mua hậu huyết đan. Lục Bình nói, thưa phải, xin hỏi tiên trưởng giá cả như thế nào? Nếu thích hợp, sau này vãn bối muốn tiếp tục mua ở chỗ này. Từ các chủ từ tốn nói, hậu huyết đan cần 110 khối linh thạch, tiểu huynh đệ tính toán mua bao nhiêu? Tu sĩ luyện huyết kỳ bình thường bởi vì linh thạch có hạn, tu luyện tư nguyên thiếu thốn, cho dù là tông phái đệ tử cũng rất khó có được lượng cung ứng đan dược sung túc, huống chi là đan dược tương đối cao cấp. Mà đệ tử có bối cảnh cũng không cần mua ở chỗ này. Vì vậy Từ các chủ cũng chỉ vì chức trách của mình,
đi ra cho có lệ. Lục Bình thấy Từ các chủ cũng không để ý, chỉ coi là cao thủ dung huyết kỳ tự nhiên xem thường vụ mua bán nhỏ, nhưng hắn vẫn rất cung kính nói. Vãn bối mỗi tháng cần 3 bình hậu huyết đan, vì vãn bối còn có nhiệm vụ của tông phái, 3 tháng mới có thời gian nghỉ ngơi một lần, vì vậy muốn mỗi lần mua 9 bình hậu huyết đan, 3 tháng giao dịch một lần. Từ các chủ nghe Lục Bình nói qua số lượng thì kinh ngạc, lúc này mới nghiêm nghị nhìn về phía Lục Bình, nói. Tiểu huynh đệ quả nhiên không giống bình thường, nhưng đan dược này số lượng có hạn, danh ngạch chỉ có thể cung ứng một lượng có hạn, mỗi tháng chỉ có thể cung ứng tiểu huynh đệ 2 bình hậu huyết đan, 3 tháng là 6 bình. Nếu nhiều hơn, bản thân cũng không thể làm gì được. Lục Bình nghe vậy rất tiếc nuối, định đáp ứng, đột nhiên nghĩ tới một chuyện, liền hỏi. Không biết tiền trưởng có hồn huyết đan? Từ các chủ sững sờ một chút, có thì có đó. Ông ta trầm ngâm một chút, nói tiếp, vốn cũng có chút khó khăn, nhưng thấy tiểu huynh đệ muốn mua lâu dài với số lượng lớn, ta vì tiểu huynh đệ, mỗi tháng cung ứng 1 bình, nhưng vậy thì hậu huyết đan có thể mỗi tháng giảm phải bớt 1 bình. Lục Bình nghe nói còn có hồn huyết đan thì mừng rỡ, vội vàng cảm tạ. Từ các chủ nhận thấy cuộc mua bán đã thành công, nên cao hứng nói. Trừ đi chỉ giá 1 bình hậu huyết đan, hồn huyết đan 1 bình 180 linh thạch, 3 bình 540 linh thạch, cộng thêm 3 bình hậu huyết đan 330 linh thạch. Tổng cộng 860 linh thạch, tiểu huynh đệ đưa 850 linh thạch là được. Sau khi Lục Bình tạ ơn, tiểu nhị tay chân hết sức nhanh nhẹn, chỉ chốc lát đưa lên 3 bình hậu huyết đan cùng 3 bình hồn huyết đan. Lục Bình trả linh thạch xong, nhìn ngọc giản cùng pháp khí ở trên quầy được tiểu nhị dùng để giám định linh thảo, nói. Vãn bối đi ra ngoài lịch lãm, có thể sẽ có chút thu hoạch, chẳng qua là vãn bối trẻ tuổi kiến thức nông cạn, rất nhiều linh thảo đều không biết được, không biết vì tiểu huynh đệ này có thể hay không để cho vãn bối thác ấn một phần ngọc giản, vãn bối nguyện dùng linh thạch trao đổi. Từ các chủ cười một tiếng, ha ha, nói. Bổn phái vì luyện huyết kỳ đệ tử chuẩn bị ngọc giản đích thật có chút đơn sơ, nhưng cũng để là kích thích đệ tử có ý thức thăm dò cầu tiến, dùng lực lượng của mình bổ toàn những cái thiếu. Bất quá đều là chút chuyện nhỏ, tiểu huynh đệ chỉ cần thác ấn, chẳng qua là thu hoạch được linh thảo nhớ tới bản các đổi cống hiến chỉ, bản các tuyệt đối cho tiểu huynh đệ giá cả công bình. Lục Bình vội xưng, nhất định, lúc này mới rời đi Thụ Đan Các. Nhìn Lục Bình đi xa, tiểu hỏa kế mới nhỏ giọng nói. Lục gia gia, lần này chúng ta cung ứng đan dược lại thiếu một khoản to rồi, trong ngắn hạn rất khó đền bù, những tu sĩ dự đặt truy vấn làm sao bây giờ. Từ các chủ nghe vậy, không thèm để ý nói, bọn họ dám. Một đám tán tu, mỗi tháng bất quá mấy chục khối linh thạch lẻ tẻ, mua 3 năm viên liền đau lòng muốn chết, còn điệp điệp bất hiu trả giá, nơi nào bằng vụ mua bán lớn thoải mái như vậy. Tiểu nhị nhớ tới trong ngày thường gặp những tu sĩ cao cao tại thượng kia, vì mấy viên linh thạch mà cùng mình là người phàm trả giá cả buổi, thường còn là nhỏ giọng cầu xin, không khỏi run mình lạnh run. Từ các chủ lấy ra một phần danh sách, tùy tiện chỉ mấy tên, nói với tiểu nhị. Mấy người này lần sau tới, liền nói cho bọn hắn biết tông môn luyện đan sư lò luyện đan bị nổ, đoạn thời gian gần đây tạm ngừng cung ứng đan dược. Nếu không phục, trực tiếp đuổi ra ngoài cửa. Sau khi rời khỏi Thụ Đan Các, Lục Bình vừa đau khổ vừa vui vẻ. Hắn khoái trá chính là vì đan dược không đủ mà giảm đi tốc độ. Thống khổ là vì khi tính toán một chút, bản thân hắn hiện giờ tài sản chỉ có thể duy trì đủ tu luyện bền bỉ trong vòng gần 1 năm mà thôi. Lục Bình thống khổ khẽ lắc đầu quyết định tạm thời đem chuyện này ném ra đằng sau ót. Dù sao thì còn thời gian tới 1 năm nữa. Trong thời gian này hắn sẽ tự nghĩ biện pháp tìm thêm linh thạch là được rồi. Tìm được linh thạch, tại sao không phải là kiếm được linh thạch? Lục Bình nghĩ tới chuyện bản thân còn rất nhiều điều, cần phải có linh thạch để tiếp tục chuẩn bị. Cho nên hắn quyết định không xoay quanh chuyện khiến bản thân cảm thấy cuộc sống không thoải mái nữa. Giải quyết xong vấn đề tu luyện của mình, Lục Bình bắt đầu vì nhiệm vụ phải làm mà tính toán. Lần này chuyến đi Huyền Kỳ đảo 3 năm, bản thân hắn có khả năng sẽ bị phái đến một tiêu đảo. Cho dù hắn trú thủ ở Huyền Kỳ đảo cũng sẽ bị ủy thác bồi dục linh tài,
hay là đào quảng hay đại loại những việc tương tự. Bất luận là loại hình thức nào, bản thân hắn trước đây đều chưa từng trải qua. Vì thế cần phải có sự chuẩn bị trước, nếu không đến khi đó, vì thao tác không đúng gây nên tổn thất, bản thân hắn sẽ bị tổn thất lợi ích. Thậm chí còn phải bồi thường. Nếu vậy thì thật là buồn bực rồi. Trùng thực linh cốc là nhiệm vụ mà mỗi đệ tử đều cần phải tiến hành. Lục Bình mua một bao linh cốc thượng hảo trong linh cốc điếm. Nghe nói rằng nó có thể khiến gia tăng sản lượng của linh cốc lên 2 tầng. 20 cân giống linh cốc này khiến Lục Bình phải chi thêm 20 linh thạch. Tại linh thú điếm, Lục Bình mua một con tâm linh thư là một yêu thú cấp thấp có thể cảm ứng được linh lực ở mặt đất. Ở một vùng đất linh mạch thuộc chân linh phái, hắn mua một ít sơn tuyên thủy trong đó có hàm linh lực. Lục Bình quyết định sau khi làm loãng ra sẽ sử dụng để tưới lên linh cốc hoặc là linh thảo, linh tài để khiến chúng tươi tốt hơn. Sau khi mua thêm những phù chỉ, linh mục và những thứ dùng để chế phù đủ trong vòng 3 tháng, hắn mới tạm coi như là mình đã chuẩn bị mọi thứ đầy đủ. 3 ngày sau, truyền tống trận trên Huyền Kỳ đảo nhấp nháy. Một đám người lần lượt từ truyền tống trận đi ra. Đó là 9 đệ tử luyện huyết đạt đến tầng thứ 8 của đệ thất phương đội, cùng với một số người của phương đội khác, tổng cộng 20 người. Trong đó phương đội thứ nhất có Lâm Thịnh, phương đội 14 có Lãnh Thiến, đều là những kẻ mạnh trong số đệ tử cấp 3. Mỗi tòa tiểu hình đảo của chân linh phái đều có xây dựng truyền tống trận loại nhỏ, nối kết với trung hình đảo ở gần đó. Huyền Kỳ đảo nhân vì trên đảo có linh quáng, lại trực tiếp kiến lập truyền tống trận với chân linh đảo, cho thấy chân linh phái đối với Huyền Kỳ đảo trọng thị như thế nào. Lưu Tiên trưởng lĩnh đội vừa rời khỏi truyền tống trận đã hướng vào lầu các ở giữa đảo bay tới. Lục Bình biết Lưu Tiên trưởng là đến bái kiến Khúc chân nhân đang trú trên đảo này. Từ khi Huyền Kỳ đảo phát hiện ra tiểu hình linh quang, hơn nữa lại còn cùng Huyền Linh phái đại chiến một trận, Khúc chân nhân liền nhất mực trấn thủ tại Huyền Kỳ đảo. Hiện tại trên đảo do có Đoán Đan kỳ chân nhân đến cho nên đã phần lớn biến dạng. Ngoại trừ Khúc chân nhân, đã có thêm Lưu Tiên trưởng mới tới. Ngoài ra trên đảo còn có 7 vị tu sĩ dung huyết kỳ. Không khí chuẩn bị chiến đấu trên đảo còn rất nồng liệt, xem ra Huyền Linh phái còn đối với Huyền Kỳ đảo nhớ mãi không thôi. Chính là nhân vì hai phái đã hòa nghị, Huyền Linh phái chỉ có thể tiến hành những hoạt động quấy nhiễu làm người ta không yên mà thôi. Trên đảo có nhiều dung huyết kỳ tu sĩ như thế, xem ra bản thân Lục Bình lần này phải làm chú đảo tu sĩ rồi. Quả nhiên, ngày thứ 2 vài đệ tử của Khúc chân nhân hướng 20 tu sĩ mới đến tuyên bố nhiệm vụ an bài cho họ. Trừ 4 nữ đệ tử lưu trú Huyền Kỳ đảo ra, những người khác nhất mực đều phải trú thủ trên 16 tòa đảo nhỏ xung quanh Huyền Kỳ đảo. Lục Bình vận khí không mấy tốt, không ngờ hắn bị phân tới Hoàng Ly đảo, là đảo mà lần trước hắn đã đến. Đảo này chỉ có linh cốc là loại từ nguyên duy nhất. Trong 16 đảo nó thuộc về loại đảo nghèo nàn nhất. Những sư huynh đệ quen biết đều đến đùa giỡn, bảo rằng Lục Bình nhân phẩm kém. Lục Bình chỉ có thể tự trào phúng mình mấy câu, ngược lại còn chọc cho cả đám nói cười vui vẻ, trở nên thân quen hơn. Khi 16 người xuất phát, Khúc chân nhân thân tự xuất hiện báo với mọi người rằng trong thời gian trú đảo cần an tâm tu luyện, kinh doanh trên đảo, đồng thời cần phải cẩn thận Huyền Linh phái quấy nhiễu, một khi có tình huống phải kịp thời báo về Huyền Kỳ đảo và các tiên trưởng trên đó. Trước lúc ra đi, sư huynh đệ thứ 2 tên Đỗ Phong đến trước mặt Lục Bình khẽ bảo: Lâm Thịnh là biểu ca của Lý Thành, do đó người đi Hoàng Ly đảo. Lục Bình ngẩn người nhìn về phía Diêu Dũng và Sử Linh Linh ở bên cạnh không xa. Hai người này cũng nhìn lại phía hắn. Hai người gật đầu, xem ra ba người là cố ý nhắc nhở cho Lục Bình biết điều này. Lục Bình cảm kích nói câu cảm ơn, xoay người bỏ đi, đồng thời không lộ thanh sắc nhìn về phía Lâm Thịnh đang cùng các đệ tử của biệt viện nói chuyện ở xa xa. Hắn đem tiểu thuyền pháp khí đặt trên mặt biển hướng Hoàng Ly đảo bay đi. Nhìn bóng dáng Lục Bình từ từ rời xa, Lâm Thịnh có vẻ phức tạp chuyên đâu đi. Tên Lục Bình này có tốc độ tu luyện quá nhanh rồi. Cự ly trong kỳ tỷ thí chỉ cách có 2 năm mà hắn đã đột phá luyện huyết tầng thứ 9. Nếu không phải biểu đệ Lý Thành của Lâm Thịnh nhất mực thỉnh cầu bản thân y xuất thủ giáo huấn Lục Bình, thì y không nguyện chọc vào một con người như thế.
Rất may là trong kỳ tỷ thí y thu được dung huyết đan. Trong vòng 2 năm nay, y đã tự luyện huyết cửu tầng tầng 9, tu luyện đạt đến mức điên phong. Đến lúc đó, khi dung huyết thành công, tên Lục Bình này còn không phải để cho mình bóp chết hắn à. Lâm Thịnh lần này bỏ không ít linh thạch thỉnh tộc trưởng của gia tộc hối lộ dùm, mới nhận được nhiệm vụ trú thủ Hoàng Ngọc Đảo. Nơi này có một linh quáng vi hình, mỗi ngày sản xuất ra 5-60 khối linh thạch. Nếu có được 2 tầng thu nhập từ số linh thạch này, thì mỗi tháng sẽ nhận được 300 khối linh thạch. Cộng thêm tông môn mỗi tháng phát 50 khối linh thạch bổ trợ và gia tộc hỗ trợ thì bản thân y trong thời gian ngắn có thể nhập vào dung huyết kỳ. Tâm lý của Lục Bình kỳ thực có chút buồn bực, cho dù là ai mà bị người ta tính kế đều không dễ chịu chút nào. Mặc dù Lục Bình căn bản cũng không muốn tới những địa phương có điều kiện quá tốt. Lục Bình sớm biết các đệ tử vì muốn có được những chỗ tốt khẳng định sẽ hối lộ đối với những tiền trưởng an bài nhiệm vụ. Lục Bình không phải là không biết hay là không hiểu chuyện hối lộ này, vì bằng tài sản tích lũy của hắn, mấy trăm linh thạch bỏ ra khẳng định sẽ có được một vị trí trú thủ đảo không tệ. Nhưng Lục Bình nhất mực có ý thức tự phong bế rằng, hắn không muốn người ta biết nhiều chuyện riêng tư của hắn. Lục Bình nhất mực khiêm tốn. Hành vi của Lâm Thịnh sự thực lại thành toàn cho Lục Bình. Bỏ qua tâm sự, Lục Bình chuyển sang nghĩ tới nhiệm vụ được phân phối. Tiên trưởng đem Lâm Thịnh phân phối đến Hoàng Ngọc Đảo. Tuy nói đến Hoàng Ngọc Đảo và Hoàng Ly Đảo cách nhau khá xa, chủ yếu là do Hoàng Ly Đảo mà Lục Bình sắp đến quá vắng vẻ. Nhưng nếu so với những đảo khác thì hai đảo Hoàng Ly Đảo và Hoàng Ngọc Đảo ngược lại tương đối ngắn. Nhớ tới vị hình linh thạch quang trên Hoàng Ngọc Đảo, Lục Bình tự nhiên cảm ngứa ngáy, tự hỏi hay là mình không thành thật một chút. Mình cũng lễ qua trả lễ lại, đây không phải làm chuyện xấu xa gì. Nếu nói về sự hiểu biết hải vực xung quanh Huyền Kỳ Đảo, e rằng ngay cả Khúc chân nhân cũng không quen thuộc bằng Lục Bình. Trong lúc Lục Bình suy nghĩ tính thế như thế nào để tính kế linh thạch quáng trên Hoàng Ngọc Đảo, thì từ xa một tòa đảo xuất hiện trước mắt Lục Bình. Đây chính là vị trí 3 năm công tác sắp tới của hắn. Hắn sẽ sinh hoạt và chiến đấu ở địa phương này. Từ giờ trở đi, hắn bắt đầu là đảo chủ của Hoàng Ly Đảo. Hoàng Ly Đảo kỳ thực là một vị hình đảo có diện tích rất lớn. Một đảo có khuôn viên khoảng 10 dặm thường được gọi là vị hình đảo, nhưng cái gọi là khoảng này thì thường là tính toán không được chuẩn xác cho lắm. Hoàng Ly Đảo chính là như thế. Khuôn viên lớn nhỏ của nó khoảng 20 dặm, ở giữa hơi cao lên làm thành một sườn núi nhỏ. Trên đó có một cánh rừng nhỏ xanh rì rì. Từ đó là nơi phát huy của hai dòng sông nhỏ, một hướng đông bắc một hướng đông nam chảy vào biển lớn. Dưới sườn núi bốn phía đều là bình địa hòa hoãn. Nơi đây thổ nhưỡng phì nhiêu, là khu trồng lương thực thực phẩm của phàm nhân sống trên đảo. Đặc biệt, phía đông của đảo nằm ở giữa hai con sông là khu đất đai bằng phẳng nhất. Nhân vì nơi này có nguồn nước đầy đủ cho nên đã khai phá phần lớn nồng điền. Phía tây của đảo nhân khẩu tương đối ít hơn một chút. Nồng điền cũng không phải là nhiều, nhưng nơi đây trồng được không ít cây ăn quả. Hơn nữa nơi này còn có một cảng biển thiên nhiên, là chỗ để ngư dân trên đảo dùng để đậu ngự thuyền. Dân trên đảo còn ở đây chặt cây vận xuống dưới núi tại nơi này chế thành ngư thuyền, mỗi năm thu hoạch cũng không tệ. Lục Bình tới nơi này chỉ biết là dân trên đảo có mấy người đứng đầu là những người trước đây được đệ tử trú đảo của Huyền Linh phải phân phối và an bài. Dân trên đảo nghe nói có tiền nhân lần trước đến giúp mọi người chống trả hải thú, hơn nữa đã cứu không ít mạng sống của ngư dân là Lục Tiên Trưởng sẽ trở thành trú đảo tiên nhân của Hoàng Ly Đảo. Mọi người đều vô cùng cao hứng. Mọi người đều cho rằng Lục Tiên Trưởng không giống như những tiện trưởng khác ngạo mạn, hơn nữa lại có lòng tốt trợ giúp dân đảo để phòng ngự đối phó tai nạn. Đương nhiên cũng có nhiều dân trên đảo đem những món vật ở nhà của mình mang đến làm thành lễ vật bày đầy chỗ ở của Lục Bình. Điều này khiến Lục Bình vô cùng cảm động. Dân trên đảo thuần phát thiện lương đã khiến Lục Bình tuyệt đối trong 3 năm này sẽ vì dân đảo làm một ít chuyện. Sau khi an đến chỗ ở xong, Lục Bình mỗi ngày trừ tu luyện và tuần hành theo lệ ra, còn dốc lòng kinh doanh căn cứ địa nho nhỏ của mình trong 3 năm sắp tới. Lục Bình trước hết xem xét linh điền ở trên đảo. 5 mẫu linh điền được chia ra làm 7 nơi phân bố. Khắp trên đảo các phương diện xem ra cũng không tệ.
Phía dưới mặt đất linh mạch có căn cơ ổn định, có thể thấy đệ tử của Huyền Linh phái trước đây coi sóc nơi này cũng để tâm. Dù sao thì linh điền là tự nguyện tu luyện duy nhất ở trên đảo này. Linh cốc có thể coi là thực vật chủ yếu của tu sĩ ở luyện khí kỳ và dung huyết kỳ, chưa thể ít cốc nhịn ăn được. Trong thứ linh cốc này ẩn hàm linh lực đối với việc tu luyện và cải tạo thân thể có chút trợ giúp. Đặc biệt là loại thực vật sử dụng thường ngày này tạo ra tác dụng tiềm di mạch hóa, tác dụng dần dần. Lục Bình đem giống linh cốc mua trước đây thi triển thổi linh thuật trồng lên các linh điên. Sau đó phủ một lớp đất mỏng, hắn lấy ra trong người một ngọc bình, cho ngọc bình bay lơ lửng ở trên không linh điền. Lục Bình sử dụng một lệ ấn quyết khiến cho ngọc bình phun ra một lớp thủy vũ mông lung, vừa khéo đem phạm vi xung quanh linh điền bao phủ vào bên trong. Linh điền phảng phấn như nhận một trận mưa phùn. Sau khi trải qua linh tuyền thủy được pha loãng, tươi mát, linh điền lập tức có cảm giác như sinh cơ vô cùng dồi dào. Cái ngọc bình này quả thật là món đồ tốt. Nó là món để giải pháp khí mà Lục Bình ở trong cánh rừng của biệt viện tiêu diệt tu sĩ thuộc Đông Tu Minh thu được trên lợi phẩm. Tuy nói ngọc bình này có chút công năng phòng thủ và công kích, nhưng Lục Bình phát hiện nó kỳ thực là một thứ dung khí có mang chút tính không gian. Ưu thế lớn nhất của nó là có thể sử dụng tồn trụ đại lượng linh dịch mà bảo trì linh khí không bị tiêu tán đi mất. Lục Bình dùng nước lã pha loãng linh tuyển thủy chứa vào trong ngọc bình, vừa khéo là để tưới đủ cho 5 mẫu linh điển, bớt đi cho Lục Bình phải hao khí pháp lực thi triển Tụ Vân Vũ pháp quyết hay những pháp thuật đại loại như vậy. Lục Bình hài lòng vỗ vỗ tay dặn dò những dân đảo ở gần đó trợ giúp coi sóc. Trong linh điển này ẩn hàm linh khí, sau khi thông qua linh tuyên thủy gia trì đã trở nên dày đặc hơn một chút. Những cái này phạm nhân nếu thường coi sóc linh điền chịu linh khí tấy địch thân thể thì cơ thể sẽ trở nên khang kiện, giảm bớt bệnh đau. Phạm nhân ở xung quanh đó đều cảm tạ. Lục Bình coi như hoàn thành việc trùng thực linh cốc. Chuyện thứ hai mà Lục Bình phải làm chính là ở xung quanh chỗ tu luyện của mình khoảng 100 trượng bố trí luôn 4 bộ cực phẩm tử mẫu dự cảnh phù dùng để giám thị và đảm bảo sự an toàn trên đảo. Hắn muốn đảm bảo cho bản thân có điều kiện tu luyện an toàn và thoải mái. Hắn tự nhủ nếu mà có một trận pháp thì tốt quá. Nhưng rất tiếc Lục Bình trước mắt còn chưa đến dung huyết kỳ, chưa tu luyện ra thần thức. Cho dù bày ra trận pháp cũng không thể vận dụng, nếu miễn cưỡng vận dụng cũng gần như không có hiệu quả gì. Huống chi một bộ trận pháp phải sử dụng một lượng lớn linh thạch. Số linh thạch mà Lục Bình có được không thể nào chịu nổi qua một trận này. Chuyện thứ ba mà Lục Bình làm là đem tâm linh thử đã nhận chủ thả ra cho nó chạy khắp núi rừng xung quanh Hoàng Ly đảo. Hy vọng nó có thể tìm ra linh địa dùng để khai ích linh điền. Đương nhiên nếu mà có thể phát hiện những tình huống gì khác dĩ nhiên là tốt hơn quá rồi. Sau khi hoàn thành xong 3 việc này, sinh hoạt của Lục Bình trở nên quy luật hơn. Mỗi ngày hắn cố định thời gian tu luyện của mình, sau đó tuần hành theo lệ rồi kinh doanh linh điền. Thời gian còn lại hoặc là luyện chế phù lục hoặc là cùng ngư dân ra biển du ngoạn. Khi hứng chí thì lùng giết hại 3 con hải thú để giải sầu. Nhưng mà phần lớn thời gian thì là giúp ngư dân tăng thêm thu hoạch. Hơn nữa có Lục Bình theo sau, an toàn được bảo đảm, khiến cho ngư dân cảm ơn đái đức, thường mang đến cho Lục Bình thức ăn ngon. Lục Bình còn chưa ít cốc, mà cho dù còn chưa ít cốc thì Lục Bình cũng không phải không ăn cơm mỹ thực, vốn là một thứ hưởng thụ làm sao lại có thể bỏ đi được. Mỗi ngày ăn chỉ linh cốc thì quá đơn điệu rồi. Rất tiếc hải thú không phải là hải yêu thú không biết tu luyện. Nếu không thì có thể kiếm thêm được chút ít. Hải yêu thú chính là những hải thú có một ít hiểu biết về luyện huyết chưa khai hải linh trí. Chỉ khi đạt tới luyện huyết kỳ, khai hải linh trí rồi, hải thú mới được coi là yêu thú, mới có thể được xem là thứ chủng tộc tương đồng với nhân loại. Những ngày tháng bình tĩnh dù sao cũng trải qua thật nhanh. 3 tháng nhanh chóng trôi qua, tâm linh thử gần như chạy khắp trên mỗi ngõ ngách trên đảo nhưng không phát hiện tụ tập linh khí gì. Điều này khiến Lục Bình có chút thất vọng, cảm giác ngồi ăn lờ núi quả là không tốt chút nào. Lục Bình luôn cảm giác có một loại nguy cơ thúc đẩy mình phải hành động. Điều duy nhất làm Lục Bình vui mừng là tu vi của hắn cũng không có bởi vì cách xa biệt viện linh mạch mà chậm lại tốc độ tiến bộ. Có lẽ là đoạn thời gian này có cuộc sống tiêu dao, để cho Lục Bình tâm cảnh yên lặng bình thản, lại có đầy đủ đan dược cung ứng,
Lục Bình tu vi ổn bước tiến thắng. Đến những ngày linh cốc thu hoạch, Lục Bình tâm tình rốt cục tốt hơn một chút. 20 linh thạch mua giống tốt quả nhiên danh bất hư truyền, hơn nữa được Lục Bình dùng nước linh tuyến tỉ mỉ rót tưới, linh cốc sản lượng đạt tới mỗi mẫu 130 cân. Bởi vì chân linh phải bất luận thu thành như thế nào, thu lấy linh cốc chỉ là định lượng nhất định. Vì vậy, trừ 5 mẫu địa cố định 400 cân nộp lên, còn dư lại 100 cân huê hồng cùng 150 cân ngạch ngoại thu hoạch, chính là tài sản tư hữu của Lục Bình. Dầu gì cũng là hơn 80 khối linh thạch, cộng thêm mỗi tháng có 60 linh thạch hỗ trợ, lại có thêm 3 tháng qua chế tạo được tất cả thượng trung hạ phẩm phù lục, bán đi xong trừ đi tiền vốn, Lục Bình cũng có hơn 200 khối linh thạch vào tay. Như vậy, 3 tháng mới thu vào 450 khối linh thạch, ở những tu sĩ cùng cấp khác xem ra cũng đã rất lợi hại rồi. Nhưng là Lục Bình vừa nghĩ tới mình 3 tháng chẳng qua chỉ là đan dược dùng tu luyện, đã tốn đi 3 bình hậu huyết đan cùng 3 bình hồn huyết đan, còn phải cộng thêm 3 bình tinh huyết đan bổ túc, tổng cộng tổn hao 1000 linh thạch, cái này cũng chưa tính bình thời tạp vật dùng cho tu luyện nữa. Lục Bình suy nghĩ một chút, đầu to cả ra. Linh thạch, nhất định phải nghĩ biện pháp làm được linh thạch. Lúc này Lục Bình đã không thèm để ý mình nên dùng phương pháp gì biểu đạt khát vọng của hắn đối với linh thạch nữa rồi. Lục Bình chờ đến khi tu sĩ của môn phái cử đến thế mình trú thủ trên đảo đến, vội vàng trở về Huyền Kỳ đảo, đã giao nộp 400 cân linh cốc cho một vị dung huyết kỳ tiên trưởng, sau đó báo cáo về tình huống của Hoàng Ly đảo. Xong việc, chuyện công coi như đã hoàn thành. Hắn sau đó bái phỏng Lưu Tiên trưởng. Lục Bình hướng Lưu Tiên trưởng thỉnh giáo nan đề trên vấn đề tu luyện. Lưu Tiên trưởng không giấu giếm bất kỳ điều gì, nhất nhất giải đáp cho Lục Bình, khiến Lục Bình vô cùng cảm kích. Lưu Tiên trưởng là một người rất chính phái. Đối với mỗi đệ tử của ông ta đều rất công đạo, chỉ cần ngươi nỗ lực có tiến bộ, ông ta sẽ cấp cho ngươi những thưởng lệ vượt qua ý liệu. Mặc dù những phần thưởng này nhỏ, nhưng có thể khiến cho ngươi vui mừng. Ông ta biết trong tình huống nào sẽ cấp cho người những sự trợ giúp tối cần thiết nhất. Lục Bình có thể ở trong phương đội thứ 7 đạt được thực lực thứ 3, không khỏi là nhờ Lưu Tiên trưởng ngầm che chở. Nếu không, Lục Bình xem như một đứa cô nhi bằng vào cái gì có thể đem Lý Thành là một tu sĩ xuất thân từ gia tộc, coi như là con ông cháu cha, chế trụ và đánh bại được như vậy. Lục Bình sau đó cùng những người thuộc phân đội thứ 7 khác trở về hội họp, rồi tự kể cho nhau những tình huống trong 3 tháng vừa qua. Sau đó họ cùng lãnh bổ trợ của tông môn. Ví dụ như Lục Bình ngoài việc lĩnh thụ phần bổ trợ 180 linh thạch của 3 tháng qua, còn có 20 cân giống linh cốc. Đương nhiên Lục Bình sẽ không dùng giống linh cốc này nhưng cũng không thể để lãng phí. Đồ cho thì cứ nhận. Cứ như thế kỳ nghỉ 3 ngày đã qua hết 1/3. Ngày thứ 2, tất cả mọi người đều truyền tống đến địa khôn đảo là đảo trung bình gần đó nhất để mua sắm vật dụng dùng cho tu luyện. Còn Lục Bình thì dùng thêm linh thạch để truyền tống trở về chân linh biệt viện. Hắn đến thụ đan các mua đan dược. Rất may là còn có mấy người khác cũng cần trở về chân linh biệt viện để xử lý sự việc. Do đó, mọi người chia nhau ra cũng không tốn bao nhiêu linh thạch. Mua đan dược, mua linh tuyền thủy, phù chỉ, linh mạch. Bán các loại phụ lục rồi vội vàng trở về Huyền Kỳ đảo nghỉ ngơi một đêm. Đến ngày thứ 3 mọi người từ biệt nhau. Hết người này đến người khác vội vàng trở về đảo do mình trú thủ. Banner hàng hiệu giá tốt. Vừa trở về Hoàng Ly đảo, tâm linh thử tên là Đại Bảo không biết từ ở đâu chui ra thuận theo chân bò lên trên tay của Lục Bình. Sau đó nó kêu, chi chi, loạn cả lên, như là lập được một chiến công trọng yếu gì đó. Lục Bình sắc mặt vô cùng mừng rỡ, từ trong linh thú đại lấy ra một viên linh thú hoàn được làm từ linh cốc khen thưởng cho Đại Bảo. Sau đó nói, Đại Bảo, có phải là tìm thấy được tụ linh chi địa rồi không? Mau dẫn ta tới đó xem thử. Đại Bảo cắn nhai linh thú hoàn xong, cái đầu nhỏ gật lia lịa. Sau đó nó như một làn khói, từ trên tay Lục Bình nhảy xuống hướng chạy ra ngoài. Lục Bình lập tức chạy theo sau Đại Bảo, đi về phía đông của Hoàng Ly đảo. Hắn không khỏi cảm thấy kỳ quái. Linh điền trên đảo phần lớn là ở dưới đồi. Hơn nữa ở cánh rừng phía tây còn có 5 khối linh điền. Phía đông ta được khai thác sớm,
Nếu là có linh điền thì đáng ra là phải sớm phát giác trước rồi. Khi tới nơi, Lục Bình mới biết là rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Bởi vì ở vùng phía đông được khai phá sớm, nơi này phần nhiều là tưới tiêu tiện lợi, là những ruộng nước có sản lượng khá cao. Vì vậy nơi này hàng năm tích lũy lâu dài đã trở thành những vùng đất bùn lầy. Trước đây những chú đào tiền trưởng vừa đến thì đã theo thói quen nhận định trước đó cho rằng nơi này khai khá sớm nhất, đã bị người khai phá qua hết rồi. Hơn nữa các tiền trưởng thật ra là không dám hay là ngại những thứ ruộng nước bùn lầy này. Do đó cũng không thường xuyên tới đây, và khối tụ linh chi địa này coi như bị bỏ qua. Lục Bình tử tế cẩn thận xem xét khu đất tụ linh, phát hiện nơi này có thể khai phá thành một mẫu linh điền. Dựa theo lệ thường, trong vòng 3 năm trước khi mãn nhiệm kỳ, khu linh điền này không cần phải báo lên trên. Nói cách khác trước khi hắn rời đi thì mẫu linh điền này chính là linh điền tư hữu của hắn. Vô cùng mừng rỡ, Lục Bình từ trong trữ vật đại lấy ra một quả tăng huyết đan còn lại không biết từ bao giờ. Đây là một loại đan dược chỉ thích hợp cho tu sĩ luyện khí tầng 4 hoặc 5 sử dụng. Hắn ném viên đan dược cho Đại Bảo. Đại Bảo căn bản không linh trí gì, thấy chủ nhân thưởng cho, bắt được cắn nhai, chờ cho Lục Bình phản ứng trở lại, chỉ còn kịp từ trong miệng của Đại Bảo rằng lại nửa viên. Nửa viên kia đã trực tiếp chui vào trong bụng của Đại Bảo. Đại Bảo sau khi ăn nửa viên đan dược này lập tức nằm ngửa ra đất bùn, hôn mê đi luôn. Không đề cập đến chuyện Đại Bảo gặp điều bị thảm đó. Lại nói Lục Bình tự nhiên cảm thấy trong cuộc sống rốt cuộc có một chút vui mừng. Và thế là hắn cao hứng đem một mẫu đất bùn xình này khai phá thành linh điền, rồi cùng với 5 mẫu linh điền trước đó đem gieo giống linh cốc lên. Cuộc sống phảng phất trở về nhịp điệu bình thường như 3 tháng qua. Vốn là trầm mê trong chuyện khổ tu, Lục Bình đột nhiên trở nên yên tĩnh quá rất muốn động. Hắn nhớ tới trên Hoàng Ngọc Đảo còn có Lâm Thịnh. Lục Bình bị Lâm Thịnh tính kế đến Hoàng Ly Đảo trồng linh cốc. Còn tên này ở Hoàng Ngọc Đảo thuê người trồng linh thạch, không cần động tay chân. Mỗi tháng cũng có thể phân được 300 linh thạch. Lục Bình có bản đồ tường tận của khu vực hải vực này. Hơn nữa tự bản thân hắn ở trên Hoàng Ngọc Đảo đã từng giết người đoạt bảo, đối với nơi đó tự nhiên vô cùng rõ ràng. Lần này trở về Huyền Kỳ Đảo hắn đã từ các sư huynh đệ không tiếc công sức dò hỏi về Hoàng Ngọc Đảo, biết là linh thạch theo thông lệ trước kia của Huyền Linh Phái là 10 ngày giao nộp một lần. Hiện giờ đến Chân Linh Phái, thông lệ đó biến thành 1 tháng giao nộp một lần. Có lẽ là vì Huyền Linh phải cần bảo thủ linh thạch quán bí mật. Còn Chân Linh Phái không cần giữ điều bí mật này. Hơn nữa lại có Đoán Đan kỳ cao nhân trấn giữ, tự nhiên thì yên tâm vô cùng. Tính toán thấy cuối tháng đã sắp tới. Ngày này đúng lại ngày trời kéo mây mù. Lục Bình thâm kêu lên một tiếng, trời cũng giúp ta. Hắn từ trong trữ vật đại lấy ra một số đồ vật bất đồng. Có bình quán, có pháp khí, có phù lục, còn có một bộ y phục của ngoại môn đệ tử của Huyền Linh Phái. Lục Bình không ngờ còn lưu lại bộ y phục của Huyền Linh Phái đệ tử trong lần đánh chiếm Huyền Kỳ Đảo trước kia. Bộ y phục này hắn đã sử dụng để đánh cướp Hoàng Ngọc Đảo đoạt Hoàng Ly Đảo. Sắc trời dần dần tối hẳn, Lục Bình đã ở trên Hoàng Ngọc Đảo ẩn nấp cả một ngày. Nếu chỉ riêng ẩn thân phù thì hắn đã sử dụng đến 3 tờ. Nhưng mà Lâm Thịnh nhất mực ở trên đảo trong tu luyện thất, không hề đi ra. Xem ra Lâm Thịnh dụng công cũng không kém Lục Bình. Tên Lâm Thịnh này so với Lục Bình còn nhỏ hơn mấy tháng, nhưng lại tiến nhập luyện huyết tầng 9 trước hắn 2 năm. Hiện giờ e rằng chuẩn bị dung huyết rồi. Trong lúc Lục Bình suy nghĩ lung tung, thực phẩm giữ cảnh phù trên người chấn động. Thì ra là Lâm Thịnh đang hướng tới quáng động đi tới. Trên trời vẫn lạc sắc mưa phùn. Lục Bình thở dài một cái, ngay cả ông trời cũng không giúp người rồi à. Thông qua phù lục, Lục Bình biết cự ly giữa Lâm Thịnh so với mình đã không còn quá 100 trượng. Lục Bình từ từ đem pháp thuật truyền vào trong Ngọc Bình. Ngọc Bình từ từ tuôn ra một làn hơi nước. Làn hơi nước này càng lúc càng bay cao, càng lúc càng dày. Từ từ dung hợp với hạt mưa biến thành một bộ phận của mưa phùn, rồi theo sau một làn gió nhẹ hướng về phía Lâm Thịnh đang bước mà từ từ thổi tới. Lâm Thịnh hướng về phía quáng động. Hôm nay là ngày cuối cùng của tháng, chính là ngày các quáng công gom linh thạch giao nộp.
Tuy nói ngày giao linh thạch biến thành mỗi tháng một lần, nhưng để phòng bị các quáng công tham lam và cũng là để cho an toàn, Lâm Thịnh thì cứ cách 5 ngày là đi thu linh thạch một lần. Tu vi cách với đỉnh tầng 9 còn một bước cuối cùng. Lâm Thịnh gần đây cảm thấy tâm tình không tệ. Một khi bản thân dung huyết thành công thì có thể trở thành nội môn đệ tử của chân linh phái. Trước đó bản thân Lâm Thịnh trong kỳ tỷ thí đã đạt được đãi ngộ của nội môn đệ tử, nhưng do chưa đạt được dung huyết kỳ nên thủy chung vẫn chưa phải là nội môn đệ tử chính thức. Cách quáng động càng lúc càng gần. Trận mưa này có vẻ hơi có chút kỳ quái. Tại sao rơi trên thân người mình lại nhờn nhơn? Nếu là ở dung huyết kỳ thì tốt quá rồi. Những hạt mưa này căn bản chẳng thể nào rơi trúng người mình, bởi vì pháp lực hậu thể đã ngăn chặn nó ngay bên ngoài. Trận gió này cũng quả là kỳ. Ở xa xa cành cây đều ngã rạp về phía tây, hiển nhiên đây là gió đông. Lâm Thịnh thì đi về hướng đông bắc. Tại sao gió lại thôi từ chính diện thổi tới? Lúc này Lâm Thịnh đột nhiên rùng mình, bấy giờ mới phát giác không khí mà mình hô hấp mang theo vẻ ngọt ngọt. Bản thân hắn không ngờ trong thời gian lâu như vậy mà hắn không phát giác được là có người ám toán mình. Hắn quát lên, người nào đó, ra đi. Lâm Thịnh vô cùng giận dữ. Lâm Thịnh gầm lên một tiếng giận dữ, đầu bắt đầu choáng váng. Tác dụng của hoàn linh tán chính là cách tổ tuyệt sử liên hệ của tu sĩ với linh khí ở bên ngoài. Còn về bên trong thì tạm thời ức chế lực lượng huyết mạch bên trong nội thể, giảm thấp pháp lực và tu vị của tu sĩ. Đương nhiên, loại thủ đoạn cấp 3 này chỉ có thể có hiệu quả đối với tu sĩ ở luyện khí kỳ. Điều bất hạnh chính là Lâm Thịnh vừa vặn nằm trong phạm vi này. Một thanh phi đao màu đen bay tới, xuyên qua làn mưa mù mịt giống như u linh từ trong u ám đột nhiên hiện ra, đâm tới trước ngực của Lâm Thịnh. Lâm Thịnh quát to một tiếng. Một thanh trung dài phi kiếm hất ra đánh văng phi đao bay vọt ra xa. Phi kiếm của Lâm Thịnh vừa va chạm với phi đao thì một thanh phi kiếm khác đã bay vụt sát tới cổ của Lâm Thịnh. Lâm Thịnh hư lên một tiếng. Một cái khăn tay đột nhiên mở ra, thoáng một cái bao phủ lấy phi kiếm rồi kéo sang một hướng khác. Đây chính là một món pháp khí trung cấp khác. Pháp thuật từ từ bị giảm nhược, lại phải chống chịu hai thanh pháp khí trung cấp, khiến hai thanh pháp khí này lảo đảo muôn rơi. Vào lúc này một làn gió lạnh đánh vụt vào sau não của Lâm Thịnh. Lâm Thịnh không thể nào phản ứng kịp. Lâm Thịnh cuối cùng cũng bị đánh ngất, ngã vật ra đất. Trước khi hôn mê, ý niệm duy nhất chính là có kẻ đồng thời giá ngự 3 pháp khí. Người này tu vi nhất định là luyện khí tầng 9 ở bậc tiên phong. Nhưng Lâm Thịnh không biết rằng Lục Bình kỳ thực còn giá ngự món pháp khí thứ tư. Đó chính là Ngọc Bình nhất mực ở trên không, phun ra hàng linh tán, đồng thời trong tay của hắn còn khống chế vi phong thuật đối với Lâm Thịnh từ từ thổi tới. Lục Bình cố đè nén sự hưng phấn trong nội tâm của mình, mặt không biểu tình. Hắn đối với trên mặt mình thi triển một phép dung huyền thuật, rồi từ từ bước lên, đem chữ vật đại và linh thạch đại của Lâm Thịnh cầm vào trong tay. Sau đó, hắn lại đem Ngọc Bình đưa tới miệng của Lâm Thịnh, đổ vào đó mấy ngụm dịch thể điều chế từ hàng linh tán. Như vậy Lâm Thịnh e rằng đến trưa ngày mai mới tỉnh lại. Đến ngày hôm sau nữa thì mới hoàn toàn có thể khôi phục được thực lực. Không thèm nhìn tới hai cái chữ vật đại, Lục Bình trực tiếp đem những món đồ vật bên trong đó đổ tuốt vào trong chữ vật đại của mình. Sau đó, hắn lại đem hai món chữ vật đại kia trực tiếp hủy đi. Lục Bình đi đến quáng động nhìn thấy mấy quáng công đã ở trước cửa động chờ đợi, chẳng nói chẳng rằng trực tiếp uy hiếp, đem số lượng linh thạch đào được trong 10 ngày này đoạt vào trong tay. Sau đó, hắn lại tra xét những chỗ khác ở trên đảo, đem gần 3 khối linh điền cộng lại một mẫu linh cốc toàn bộ thu vét hết. Hắn lại ở trong tu luyện thất của Lâm Thịnh, phát hiện một cái tụ linh bồ đoàn cấp thấp. Đây là một món đồ tốt, kỳ thực là một loại trận bàn của tụ linh trận pháp. Nếu ngồi lên đó tu luyện một thời gian dài sẽ hỗ trợ cho linh khí tích tụ và hấp thu tăng nhanh trong việc tu luyện. Với cái bổ đoàn này cho dù đổi bằng một thương phẩm pháp khí, Lục Bình cũng không đổi. Lục Bình thầm kêu rằng, Lâm Thịnh quả là người có tiền. Trên mặt hắn càng lúc càng bình tĩnh hơn, suy nghĩ xem mình còn bỏ sót chỗ nào nữa không. Sau khi rời khỏi Hoàng Ngọc Đảo, Lục Bình sử dụng tiểu thuyền hướng về phía tây nam, nhanh chóng ly khai. Banner hàng hiệu giá tốt,
Sau khi đi chừng 100 dặm, hắn lại chuyển về hướng Tám Đông, hướng về phía Hoàng Ly đảo của mình mà đi. Trước khi chuyển hướng, Lục Bình đột nhiên nghĩ tới chuyện gì đó, lập tức đem bộ y phục của Huyền Linh phái đệ tử ở trên người mình cởi ra hỏa thiêu đi. Rồi cả người nhảy vào trong biển, tắm rửa sạch sẽ. Sau đó, hắn lại đem chữ vật đại bên trong đó ngoại trừ linh thạch, còn thì tất cả những chữ vật phẩm toàn bộ đặt vào trong một cái chữ vật đại khác, đem giấu vào một bãi đá ngầm ở dưới biển, ghi lại ký hiệu. Sau đó mới vội vã trở về Hoàng Ly đảo. Rồi hắn làm như không có chuyện gì, trở lại cuộc sống điền viên có quy luật của mình. Cứ như vậy trải qua 7 ngày. Hôm đó Lục Bình cuối cùng cũng nhìn thấy tiến trưởng đến đảo điều tra. Tiên trưởng đến Hoàng Ly đảo chính là thượng tiên trưởng lần trước phân phát nhiệm vụ cho Lục Bình. Lục Bình vội vã tiến tới làm lễ ra mắt tiên trưởng dò hỏi. Tiên trưởng giá lâm nơi này của vãn bối, không biết là có điều gì chỉ dạy. Thượng tiền trưởng nhìn Lục Bình trong vẻ bình tĩnh có sự hiếu kỳ, xem ra không phải giả vờ, nhưng vẫn nặng giọng hỏi. Người 7 ngày trước buổi tối đã đến nơi nào? Lục Bình giả vờ vội sợ hết hồn, vội vàng có chút không biết làm sao, hỏi lại. 7 ngày trước vào buổi tối, vãn bối nhất trực ở trên đảo. Cái này, thượng tiền trưởng, có phải là vãn bối đã làm điều gì sai rồi hay không? Thượng tiên trưởng nhìn bộ dáng hoảng hốt sợ sệt của Lục Bình, làm bộ tiêu mất lửa, nói. Rất tốt, mấy ngày nay Huyền Linh phái quấy rầy càng lúc càng thường xuyên. Ở nơi này của ngươi có phát hiện gì không? Lục Bình lắc lắc đầu đáp, cái này thì không có. Vãn bối ở nơi này nhất mực gió yên sóng lặng, không có bất kỳ phát hiện nào. Thượng tiền trưởng lại liên tục dò xét mấy lần đều không phát giác vấn đề gì. Cuối cùng buông bỏ sự hoài nghi trong lòng, nói. Lâm Thịnh ở trên Hoàng Ngọc đảo ngươi có biết hay không? 7 ngày trước bị đệ tử của Huyền Linh phái đánh bất tỉnh, mọi thứ trên người bị lấy đi không chừa món nào. Thật là mất mặt quá chừng. Lúc này thượng tiên trưởng quả thật là phùng lửa giận. Lâm gia nhất mực có chút giao tình với ông ta. Lần này ông ta chiếu cố Lâm Thịnh, đem Lâm Thịnh phân đến một đảo có nhiều thu nhập. Nhưng mà không ngờ hắn lại để xảy ra một chuyện mất mặt như vậy. Toàn bộ Lâm gia trở thành trò cười. Bản thân thượng tiên trưởng cũng mất mặt, cả thẹn vô cùng. Còn cái chuyện gì là hàng linh tán, gió thổi đến trong miệng mà cũng không biết. Lâm Thịnh tại sao không bị giết chết đi cho rồi. Như vậy ít nhất còn có thể kích thích huyết khí trên người của đệ tử chân linh phái. Thượng tiền trưởng lại nghĩ đến cao thủ dung huyết kỳ của Lâm gia mời thỉnh bản thân mình đi truy tìm hung thủ. Nhưng lại vì trời mưa đã che giấu đi rất nhiều dấu vết, lại trải qua hôm xảy ra sự việc 6 ngày. Cuối cùng lại truy về hướng của Huyền Linh phái mấy chục dặm không tìm ra đầu mối gì. Thật là đáng giận hết sức. Thôi vậy, sau này có lẽ nên cách xa Lâm gia một chút, để khỏi bị người khác chê cười. Thượng tiền trưởng cứ nghĩ đến mấy ngày nay trên Huyền Kỳ đảo có không khí quỷ dị mà hận đến buốt cả răng. Chỉ là Khúc chân nhân không có cố kỵ gì, sau khi biết sự tình kinh qua, liền cười một tràng lớn suốt thời gian uống cạn chung trà. Thanh âm kia cả mấy chục dặm khuôn viên của Huyền Kỳ đảo đều nghe thấy. Lục Bình không biết thượng tiền trưởng trong phút chốc đã suy nghĩ vòng vo không biết bao nhiêu chuyện. Chỉ là giả bộ trợn mắt há mồm, hỏi lại cướp. Cướp hết rồi. Thượng tiên trưởng nhìn vẻ mặt tức cười của Lục Bình càng cảm thấy mình thêm mất mặt. Đích xác chuyện này chính là chuyện nếu xảy ra 10 lần thì có đến 10 lần bị diệt khẩu. Thế mà đối phương lại cứ muốn cướp tiền tài, còn cái tên tiểu tử kia thì cứ trở lại để cho sống nhăn răng. Thượng tiên trưởng rốt cuộc qua loa dặn dò mấy câu về việc chú ý an toàn, cẩn thận coi chừng Huyền Linh phái. Rồi vội vã rời đi. Lục Bình cảm giác mẫu phù của dự cảnh phù trong tay mất đi cảm ứng đối với thượng tiền trưởng, cuối cùng cũng không nhịn được, cười ngất vang trời. Tuy Lục Bình không có uy thế của Khúc chân nhân, nhưng chàng cười của hắn cũng khiến cho người dân trú ngụ xung quanh đảo cảm thấy kỳ lạ. Họ không thể nào giải thích được chàng cười này rốt cuộc là vì cái gì. Kỳ nghỉ phép 3 tháng lại đến. Lục Bình trở về Huyền Kỳ đảo. Lúc bấy giờ mới biết thì ra là sau ngày mà hắn đánh ngất Lâm Thịnh, tên này quả nhiên là ngày hôm sau mới tỉnh lại. Lại đến ngày thứ 3 mới khôi phục được pháp lực. Nhưng mà điều tức chết chính là Lục Bình đánh cướp quá triệt để, ngay cả một khối linh thạch cũng không lưu lại.
Lâm Thịnh một thân luyện khí tầng 9, gần đến luyện khí điên phong nhưng lại không có pháp khí và phù lục để cho hắn di chuyển hoặc là bay qua biển. Tuy nói là có pháp thuật về thủy thượng phiêu, có thể bay là trên mặt nước. Nhưng nơi này là trên biển cả, Hoàng Ngọc đảo cự ly Huyền Kỳ đảo đến 200 dặm. Thủy thượng phiêu dùng để qua sông thì được, chứ mà qua biển thì đây quả là trò cười. Gấp gáp muốn hướng Huyền Kỳ đảo bẩm báo, Lâm Thịnh không còn cách gì khác, chỉ còn cách mệnh lệnh cho ngư dân trên đảo dùng ngư thuyền đưa mình tới Huyền Kỳ đảo. Lại có câu, thuyền phá lại gặp đỉnh đầu lang. Mấy ngày đó lại là thời tiết gió lạnh, mưa rào. Ngư thuyền trong đêm tối lại bị lạc hướng, bị gió và sóng đẩy hướng ra biển lớn trôi đi suốt 4 ngày. Cho đến trên Huyền Kỳ đảo nhân vì đã qua 3 ngày kỳ hạn mà không tiếp được số linh thạch giao nạp của Hoàng Ngọc đảo, bấy giờ mới ý thực là đã có chuyện xảy ra. Dung Huyết Kỳ tiện trưởng được phái đến đảo tra xét trở về thì đã mất thêm 1 ngày, và đưa về chính là Lâm Thịnh và một ngư dân đã phiêu bạt trên biển suốt 4 ngày, khiến cho mọi người dở khóc dở cười. Sau đó cũng giống như Lục Bình phỏng đoán, chuyện này cuối cùng cũng không che giấu được. Lâm Thịnh thoáng cái trở thành trò cười của mọi người trên Huyền Kỳ đảo. Rồi sau đó nữa Lâm ra tức giận phái Dung Huyết Kỳ cao thủ mời Thượng Tiên trưởng cùng truy xét hung thủ, nhưng lại không có manh mối gì. Rốt cuộc không giải quyết được gì. Tòa đảo tiểu vô danh này tọa lạc cách Hoàng Ly đảo 50 dặm về phía nam. 3 ngày sau từ phương Tây có 3 đạo độn quang bay tới đáp trên tiểu thạch. Những người đến gồm 2 nữ, 1 nam, trên người mặc phục sức của đệ tử chân linh phái. 3 người này Lục Bình không ngờ đều biết. Hồng y nữ tử chính là Hồ Lệ Lệ, ở trong giao dịch hội hướng Lục Bình trao đổi một lượng lớn cực phẩm thiết phù. Lục y nữ tử chính là nội môn đệ tử đã từng ở biệt viện phường thì cùng Lục Bình trao đổi pháp khí cấp thấp. Lúc ấy nàng còn là đệ tử cấp 3 của chân linh phái. Mà tu vi thấp nhất, nhưng mặt mày hàm hậu, chính là nam tử ở trong giao dịch hội dùng huyền thiết giao hoán lang nha bổng pháp khí của Lục Bình. 3 người này không ngờ lại cùng nhau tới, khiến Lục Bình vốn sử dụng an thân phù, cùng phong linh phù mai phục ở chỗ này suốt 2 ngày qua ngược lại có chút kinh ngạc. Trong 3 người Lục y nữ tử hướng 4 phía nhìn quanh, hướng Hồng y nữ tử nói: Lệ Lệ tỷ, xem ra sẽ không có sai lầm rồi chứ. Chúng ta đã ở trên biển quanh đây tìm suốt 2 tháng rồi. Hồ Lệ Lệ nghe vậy cười cười đáp: Xem ra không sai được. Trước đây ta đã bỏ ra suốt mấy tháng tra duyệt không ít ngọc giản, mới xác định được hải vực này đây. Nam tử ở sau lưng thành thật nói: Hắc hắc, nếu đúng là động phủ của Thịt Đào tu sĩ thì hay quá rồi. Hơn 100 năm trước, ông ta trong số Bắc Hải tán tu là luyện đan sư có chút danh tiếng. Bên trong nhất định là có thể có dung huyết đan. Hồ Lệ Lệ lườm hắn một cái, bảo: Ngưu đại tráng, không được cứ nghĩ đến chuyện tốt. Hơn 100 năm qua đi, ai còn biết bên trong còn lại những thứ gì, không chừng đã bị người ta nhanh chân giành trước hết rồi. Ngưu đại tráng cười hăng hắc không nói nữa. Lục y nữ tử tiếp lời: Đại tráng ca, trước động phủ khả năng sẽ có trận pháp bảo hộ. Đợi một lát còn phải dùng pháp khí của đại tráng ca để phá trận. Ngưu đại tráng vỗ ngực vang trời, nói: Không vấn đề gì, người cũng không phải là chưa từng nhìn thấy pháp khí của ta. Tuy nó là đề cấp nhưng công kích lực tuyệt đối không dưới trung cấp pháp khí. Nó chính là thứ ta phải dùng một khối huyền thiết để đổi lấy đấy. Hồ Lệ Lệ nghe Ngưu đại tráng nhắc lại chuyện ở trên giao dịch hội cũng nói về vị Lục Bình đó ta vì lần thám hiểm này cũng ở giao dịch hội cùng với hắn trao đổi mấy chục lá cực phẩm phù lục. Người này tài chế phù rất cao. Bản thân của y cũng là cao thủ trong số đệ tử cấp 3. Nếu không phải là không biết căn biết gốc của hắn, mời hắn tham gia vào nhóm chúng ta cũng không phải là tệ. Hồ Lệ Lệ nói tới đây, đột nhiên nghĩ gì đó, nói với Lục y nữ tử: Chính Khiết, người không phải là cũng có giao dịch với hắn hay sao? Lục y nữ tử Chính Khiết biểu biểu môi, nói: Tên ấy đúng là một gã keo kiệt. Giao dịch cấp cho hắn pháp khí khiến cho hắn rất nhiều tiện nghi. Hồ Lệ Lệ vừa đi vừa nhìn địa hình xung quanh, cười cười không nói gì. Nhưng đột nhiên nàng dừng lại, từ trong trữ vật đại lấy ra một địa đồ cũ rách rồi đối chiếu với hoàn cảnh xung quanh. Chính là chỗ này rồi. Mặt đông có đám loạn thạch,
kỳ thực là một huyễn tượng của một trận pháp. Phía sau trận pháp chính là động phủ của Thịnh Đào tu sĩ. Hồ Lệ Lệ khẳng định, đại tráng, ngươi nên dùng pháp khí, mãnh kích vào đám đá ngầm này. Ngưu đại tráng nghe lời đáp, được thôi, rồi hắn từ trong tay lấy ra một cái khăn, chà vào nhau. Sau đó hắn lại từ trong trữ vật đại lấy ra cây lang nha bổng, múa may một cái hét lớn, nên mạnh vào trên khối đá ngầm. Khối đá ngầm nhanh chóng vỡ nát, tuy nhiên không có bất kỳ tiếng vang nào. Đám loạn thạch đột nhiên rung động, sau đó an tĩnh trở lại. Chẳng mấy chốc đá ngầm bị Ngưu đại tráng đập vỡ, lập lòe rồi phục hồi như cũ. Quả nhiên là loạn thạch trận. Trận pháp còn tốt, chứng minh là chưa có người vào. Chờ một lát mọi người nghe ta chỉ huy, chúng ta phá trận pháp này. Hồ Lệ Lệ không ngờ lại đối với trận pháp có chút hiểu biết. Trịnh Khiết và Ngưu đại tráng nghe nói động phủ còn tốt, vô cùng hưng phấn. Hồ Lệ Lệ cẩn thận quan sát đám loạn thạch trước mắt. Đột nhiên trên mặt lộ ra vẻ vui mừng, hai tay giương lên 8 lá cực phẩm huyết phù bay về 8 khối đá ngầm lớn nhỏ không đều, chỉ nghe tiếng ủng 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 mấy tiếng phát ra. 8 khối đá này vỡ vụn, đám loạn thạch hoảng động. Hồ Lệ Lệ tử tế quan sát, quả nhiên lại nhìn thấy 4 khối đá không hề đung đưa gì, liền giơ tay phát động 4 lá phù lục. Lần này đám loạn thạch không còn đung đưa nữa. Hồ Lệ Lệ thở phào nhẹ nhõm, nói, được rồi, trận pháp không người chủ trì quả nhiên là thiếu đi biến hóa. Lại trải qua thời gian ít nhất là 100 năm, đã không có uy lực vốn có của nó. Hơn nữa uy lực thực tế trận pháp đã bị ta tạm thời khống chế. Chúng ta cần đem những đá còn lại đập nát đi là xong. Ngưu đại tráng cùng Trịnh Khiết hoan hô một tiếng. Hai người cùng dùng pháp khí của mình cùng Hồ Lệ Lệ hướng loạn thạch đập tới. 3 người mất hết 1 canh giờ mới đem đám loạn thạch dọn sạch. Lúc này một tòa động phủ xuất hiện trước mặt 3 người. 3 người vô cùng kích động, liên hướng của động phủ bước tới. Chính vào lúc này nhị biến phát sinh. Một pháp khí hình châm không hề có thanh thức gì đột nhiên đâm về phía sau lưng Hồ Lệ Lệ. Chờ Hồ Lệ Lệ phát giác, chỉ kịp phát ra 2 lá huyết phù, đem ngân châm ngăn trở một chút. Nhưng pháp khí hình châm vốn là vật chuyên khắc chế vòm phòng hộ do pháp thuật hình thành. Hồ Lệ Lệ cực lực tránh né, nhưng cuối cùng vẫn bị đâm đau nhói trên vai. Một dòng máu tươi phun ra, bả vai đã bị pháp khí đâm thủng. Trịnh Khiết và Nga đại tráng phản ứng trở lại, vừa kinh vừa sợ, vội vàng tế lên pháp khí, đem Hồ Lệ Lệ thủ hộ ở giữa. Trịnh Khiết quát, hỏi, ai, ra đi. Chỉ nghe một trận cười đắc ý vang lên phía sau. Phía sau đám đá, ở một chỗ chợt có pháp lực dao động. Chẳng mấy chốc có mấy người thân mặc phục sức của Huyền Linh phái tu sĩ xuất hiện. Hiển nhiên, đây là nhóm người sử dụng pháp thuật ẩn thân, chỉ là pháp thuật dao động vừa rồi báo cho Lục Bình biết đây tuyệt không phải là ân thân thuật hay ẩn thân phù mà có thể là pháp khí chuyên môn dùng cho che giấu thân mình. 3 người thấy đệ tử của Huyền Linh phái, sắc mặt tức thời biến đổi. Lúc này họ không kịp nhớ hỏi đối phương làm như thế nào mà phát hiện ra họ. 5 người thuộc Huyền Linh phái hiển nhiên là không muốn cho 3 người họ có cơ hội để hỏi. 5 món pháp khí dùng phương hướng bất đồng cùng đánh tới. Hồ Lệ Lệ giản đơn xử lý thương thế của mình xong, miễn cưỡng khống chế một thanh phi kiếm cấp thấp cùng 2 người còn lại chống đỡ sự tấn công của 5 người kia. Vô luận là về tu vi hay là về nhân số, 3 người thuộc chân linh phái đều rơi vào thế hạ phong. Huống chi Hồ Lệ Lệ còn bị thương. Lục Bình nhìn tình huống trước mắt, đang suy nghĩ là có nên âm thầm trợ giúp một phen, để cho 3 người thoát thân hay không. Vì dù sao mọi người đều là đồng môn đệ tử, còn có chút giao tình. Tốt nhất là xuất thủ, đồng thời đem 5 người thuộc Huyền Linh phái, làm trọng thương 2, 3 tên gì đó tạo thành thế, lưỡng bại câu thương. Cứ như vậy thì mình mới có thể, ngư ông đắc lợi. Đang khi Lục Bình tìm kiếm cơ hội âm thầm xuất thủ thì trong trang đấu chợt xuất hiện biến hóa mới. 3 người chân linh phải biết nguy cơ ở ngay trước mắt, đều muốn liều mạng. Ngưu đại tráng càng bằng vào để cho bản thân thụ thương, đem Chu sư đệ có tu vi thấp nhất, đập cho miệng phun máu tươi. Hồ Lệ Lệ tâm tư nhạy bén, nhân lúc người của Huyền Linh phái bởi vì Chu sư đệ thụ thương, có chút hoảng loạn, liền giơ tay lên bắn ra 3 lá phù lục,
đập nhanh về phía Ân sư đệ. Vóc người thấp nhỏ, Ân sư đệ vốn là vì Chu sư đệ thụ thương mà phân thần. Lúc này lại thấy 3 lá phù lục hóa thành 3 hỏa cầu hướng mình bay tới, phán đoán đây là cực phẩm huyết phù, cho nên lại càng hốt hoảng. Thật vất vả lắm mới dùng pháp khí đem 3 hỏa cầu ngăn trở lại. Ân sư đệ còn chưa kịp lấy hơi, lại thấy một thanh phi kiếm tiếp đó bay tới. Một cánh tay của hắn lập tức rời khỏi thân thể. Lúc này Trịnh Khiết phụ trách phòng thủ liên tiếp bị 3 pháp khí của 3 người huyền linh phải công kích miệng cũng đã ứa máu tươi, miễn lực chống đỡ. Mọi người thuộc huyền linh phải thấy bên mình chiếm hết ưu thế, không ngờ lại đột nhiên bị thương nặng hết hai. Trong lúc nhất thời thẹn quá hóa giận, vội bỏ qua tâm thái mèo vờn chuột, điên cuồng tấn công. 3 người thuộc chân linh phái hết ngăn trên, đỡ dưới, đều bị trọng thương, rơi vào tình thế vô cùng nguy hiểm. Đang khi Lục Bình dự định xuất thủ cứu giúp, thì mặt biển truyền tới một loạt tiếng phì phì, làm cho lòng người ta rúng sợ. Cách đó không xa, trên mặt biển một cái đầu rắn dài chừng 10 trường to bằng thùng nước, đang ở trên biến từ từ dựng thẳng đứng lên. Mình xin dừng tập truyện ở đây, hẹn các bạn tập tiếp theo nha.